Chào bạn, có mấy hội viên hy vọng mình nói về châu Âu, chủ yếu là hai chuyện. Sự nổi lên của phong trào cực hữu và nước Anh ra khỏi Liên minh châu Âu. Có lẽ đó cũng là liên quan với chủ đề của video tuần trước. Trong video tuần trước, mình có nêu ra rằng một trong những điều kiện cho sự ra đời của văn minh Mỹ là thế giới quan toàn diện. Trong thời Trung của châu Âu, vì những người Nazi German có tiếp nhận Kitô giáo làm thế giới quan toàn diện, cho nên Mỹ có cuộc sống có quy củ, tạo nên trật tự ổn định, dần dần lớn lên thành văn minh hiện đại. Và trong văn minh hiện đại đã có một thế giới quan toàn diện mới thay thế Kitô giáo, đó chính là chủ nghĩa cá nhân. Nói đơn giản là mỗi người đều có tự do lựa chọn cái mà mình muốn, và sở dĩ có nhiều người châu Âu ủng hộ phong trào cực hữu và bất mãn với hội nhập hóa của Liên minh châu Âu, theo ý kiến cá nhân mình, đều là vì thất bại trong việc thực hành chủ nghĩa cá nhân. Tất nhiên, cũng có người phản đối chủ nghĩa cá nhân, nhưng mà mình thấy nếu muốn hiện đại hóa thì chắc phải tiếp nhận thế giới quan của chủ nghĩa cá nhân. Mặc dù trong tương lai sẽ có loại hình văn minh mới xuất hiện, có thế giới quan toàn diện mới xuất hiện thay thế chủ nghĩa cá nhân, nhưng khả năng cao là các suy nghĩ của chủ nghĩa cá nhân sẽ không bị biến mất, mà là trở thành một yếu tố cơ sở không thể thiếu trong văn hóa nhân loại. Giống như bây giờ tuy tôn giáo đã suy yếu rồi, nhưng các suy nghĩ của tôn giáo cũng không hoàn toàn bị biến mất. Ví dụ siêu hình học thực ra là triết học hóa của các suy nghĩ tôn giáo. Tức là nghĩ rằng ở đằng sau hiện tượng có quy tắc vượt qua kinh nghiệm. Thậm chí có thể phát hiện rằng vào bây giờ một trong những động lực thúc đẩy sự phát triển khoa học là sự ham muốn tìm hiểu nguồn gốc của trật tự vũ trụ. Trên bản chất, đó là không khác biệt gì với sự ham muốn tìm hiểu thần đế của ngày xưa. Đó là vì sao phim Alien là một bộ phim viễn tưởng khoa học nhưng có mang màu sắc tôn giáo đậm đà. Và các suy nghĩ của chủ nghĩa cá nhân chính là suy nghĩ bằng đơn vị cá nhân. Ngày xưa thì không, ngày xưa là bằng đơn vị gia đình, đơn vị tôn giáo, đơn vị bộ lạc hay đơn vị giai cấp. Không có đạo lý là cá nhân có thể vượt qua ràng buộc của tập thể và có tự do lựa chọn. Tiếp theo, xin để mình giải thích tại sao mình thấy phong trào cực hữu và nguy cơ của Liên minh châu Âu có liên quan với sự thất bại trong việc thực hiện chủ nghĩa cá nhân. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Tôn giáo và chủ nghĩa dân túy Kitô giáo thái độ của Nicholas Morrison và Tôn giáo, chủ nghĩa dân túy và tính hiện đại đối đầu với chủ nghĩa dân tộc và chủ nghĩa phân biệt chủng tộc của Kitô giáo gia trắng của nhiều tác giả. Trong video hồi trước, mình đã có giải thích sự phân biệt của cánh hữu và cánh tả rồi. Cánh tả chủ trương mở cửa quyền lợi, thông thường là xuất hiện bằng bộ mặt của chủ nghĩa quốc tế, tức là thúc đẩy bình đẳng quyền lợi của mỗi người, nên là càng bình đẳng càng tốt, không nên bị giới hạn bởi biên giới quốc gia, chủng tộc hay giai cấp. Đó là vì sao tuy cái mạng nước Pháp và cái mạng Liên Xô có ý thế hệ khác nhau nhưng đều được coi là cánh tả, vì cái mạng nước Pháp muốn quyền lợi của quý tộc và bình dân bình đẳng nhau, còn cái mạng Liên Xô muốn quyền lợi của nhà tư bản và công nhân bình đẳng nhau. Còn cánh hữu thì chủ trương bảo thủ đặc quyền, vì vậy thông thường là xuất hiện bằng bộ mặt của chủ nghĩa dân tộc. Cụ thể là thấy rằng trong dân tộc Mỹ có một số người có tư cách đại diện bản sắc dân tộc, có một số người khác thì không. Những người không có tư cách đại diện bản sắc dân tộc không xứng đáng có quyền lợi bình đẳng với những người đại diện bản sắc dân tộc. Nói chung là có sự phân biệt giống người. Đó là vì sao tuy chủ nghĩa chủng tộc của nước Đức và nước Mỹ không giống nhau lắm nhưng đều được coi là cánh hữu. Chủ nghĩa nước Đức là phân biệt người German với người Do Thái, còn nước Mỹ là phân biệt người da trắng với người da đen. Nhưng mà đó đã là câu chuyện của thế kỷ trước rồi. Bây giờ cánh hữu của cả châu Âu và nước Mỹ đã có ý thức hệ mấy rồi. Tuy người ta thường chỉ trích họ có phân biệt chủng tộc nhưng họ là cứ phủ nhận. Theo cách nói của họ, họ là phân biệt người theo Kitô giáo với người không theo Kitô giáo. Vì Kitô giáo mới là bản sắc của phương Tây. Thuật ngữ mà họ sử dụng là Judeo-Christian. Đối với nhiều người, đó là một chuyện kỳ lạ, tại vì người ta không thấy những người cánh hữu có luôn đi nhà thờ và có cuộc sống tôn giáo nghiêm túc, họ cũng không có cố gắng tuyên giáo. Và tiêu chuẩn của văn minh hiện đại đã là chủ nghĩa thế tục rồi. Thế những người cánh hữu thấy Kitô giáo là bản sắc dân tộc, thế liệu rằng họ muốn xây dựng chính trị thần quyền. Những người cánh hữu cũng phủ nhận, họ nói rằng Kitô giáo đã trở thành yếu tố tự nhiên của văn hóa dân tộc. Các giá trị quan trọng của phương Tây, bao gồm nhân quyền và dân chủ, đều là phát triển dựa trên Kitô giáo. Họ nói Kitô giáo là bản sắc dân tộc, không có nghĩa là yêu cầu người dân có cuộc sống tôn giáo, mà là chỉ muốn người dân tôn trọng văn hóa Kitô giáo. Kết quả là khiến học giả phát minh một thuật ngữ mâu thuẫn để hình dung họ. Kitô giáo thái độ Secular Christianity, tức là tuy luôn nói Kitô giáo bằng miệng
nhưng thì không có hành động thực hành giáo lý của Kitô giáo nhiều lắm.